Xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Hello everyone. Thank you for watching. It's me in Vietnam. We're going to talk about what you need to marry for a U.S. citizen and Vietnamese citizen. This is my wife Kai. She'll talk Vietnamese, hopefully a little English. First thing you need is a paper for both people saying you're single. For the American, you need to go to the U.S. Embassy. You can do it in the U.S. before you come to Vietnam, or you can do it in Vietnam. They have a paper where you raise your right hand, swear to God you're single, you pay $50, and they'll give you a paper. But once you get that paper, you have to go to the Vietnamese consulate and get them to do a red stamp on it, which takes 2 or 3 days. Go ahead and say it in Vietnamese, honey. Hôm nay bọn mình muốn chia sẻ với mọi người về thủ tục kết hôn tại Việt Nam. Thì mình kết hôn với chồng mình, anh là người Mỹ, cho nên là yếu tố nước ngoài thì có chuẩn bị một số giấy tờ thì sẽ phức tạp hơn Việt Nam mình một chút. Thì trước tiên anh chồng mình phải cần xin một cái giấy xác nhận độc thân ở đại sứ quán, và chúng mình làm thủ tục kết hôn ở sở tư pháp, ở phòng tư pháp của tỉnh, nộp hồ sơ kết hôn ở phòng tư pháp của tỉnh. You did that one. Okay. Second thing. Okay. You can say. Second thing you need, health certificate. Not every hospital does it. Check with the hospital. If they're a bigger hospital, they should do it. But say it's for getting married, and the cover paper will say it's for getting marriage. And they'll check basically to see if you're crazy, and probably check a few other things, your blood. They just check a few things. It shouldn't be that big of a deal. It might take a few hours because they're very crowded all the time. But that's the second most important thing. Tục kết hôn thì giấy tờ của anh chồng mình thì bắt buộc phải dịch thuật và công chứng. Thì còn giấy tờ của mình thì chỉ xin photo và xin ở những cái nơi mà mình sinh sống. Thì hai người cần giấy khám sức khỏe. Giấy khám sức khỏe thì bọn mình sẽ khám ở bệnh viện tỉnh, cấp tỉnh, là sẽ đủ khả năng, đủ điều kiện để nộp vào hồ sơ giấy kết hôn, để đăng ký kết hôn. Yeah. Okay. For the U.S. citizen, you're going to need to get a translation of your passport and birth certificate. There's many companies in Vietnam that do this. They're authorized to do it, translate it, and they'll do a red stamp. It has to have the red stamp, otherwise it ain't worth anything. Trước khi giấy tờ của anh thì cần có passport photo và một giấy khám sức khỏe, và một giấy xác nhận độc thân, và một giấy của công an phường nơi mình sinh sống để anh ấy đăng ký tạm trú 1 tháng. Thì bởi vì visa của anh ấy là chỉ được sang Việt Nam 1 tháng thôi, thì hết 1 tháng lại phải quay lại nước khác, rồi mới lại xin visa tiếp 1 tháng tiếp. Và các giấy tờ của anh chồng mình bắt buộc phải dịch thuật và công chứng có dấu đỏ. Thì trước khi anh ấy lên đại sứ quán để xin giấy xác nhận độc thân, phải vào online để đặt một lịch hẹn của đại
đại sứ quán. Khi người ta hẹn, có một cái lịch hẹn cho mình thì mình mới lên và vào và xin giấy độc thân, xác nhận độc thân thì cũng dễ thôi. Đơn giản, chỉ vào làm thủ tục và xin, người ta đã cấp cho một cái giấy xác nhận độc thân, nộp mất $50. Okay. For the U.S. citizen, you need to register where you live with the local ward police, and they'll give you a paper, but you'll need that, and they'll red stamp that, and that's free to do. But you need to do that. For the Vietnamese, they always need to have a permanent residence where they say where they live. So show he or she, whoever your partner is, they'll have that same paper. But theirs is permanent one. You're just temporary residence, but you'll have to say where you live with the local police. Về phía giấy tờ của chồng mình thì chỉ có vậy thôi. Thì là các loại giấy tờ của hai người xin thì nó có hiệu lực trong vòng 6 tháng. Thì về giấy tờ của bên mình thì chỉ có một bản căn cước công dân photo, và một giấy hộ khẩu photo, và một giấy xác nhận độc thân, và một giấy khám sức khỏe. Thì về phía của mình thì chỉ có những giấy tờ như vậy. Nhưng chú ý khi mà đi khám sức khỏe, hai người đi khám sức khỏe, thì cái giấy phải ghi rõ rằng là giấy này dùng cho kết hôn với người nước ngoài, thì nó sẽ đúng với cái nhu cầu người ta yêu cầu. Thế trong quá trình bọn mình xin giấy tờ thì nói chung là lần đầu làm, cho nên nó rất nhiều sai sót, và đã đi lại rất nhiều nơi để xin lại giấy, bởi vì mình đã làm sai ấy, mình làm không đúng. Rồi mình cứ nghĩ là đơn giản, nó rất là đơn giản, nhưng mà đến khi vào làm chuẩn bị thủ tục hồ sơ đi xin giấy thì nó gặp rất nhiều những cái phát sinh, những cái sai sót, chúng mình đã phải làm đi làm lại 2-3 lần. Yes. You say. Okay. Pretty much it seems simple. It's just a few pieces of paper, but those few pieces of paper can take a little bit of time and a lot of running around. In Vietnam, it depends on where you live. You're either going to go to Ho Chi Minh City, or you're going to go Hanoi. We live in Long Bay. We did everything Hanoi for the embassy. But keep in mind, you need an appointment, online appointment, to go to the embassy in the U.S. Otherwise, you just waste your time going up there. Also, your partner doesn't come in with you. They take your phone. So have a piece of paper, because you're going to need your wife or your husband's full name, the way they spell it in the passport, their passport number, their birth date. And when the Vietnamese person goes and gets their single paper, which can really be actually more work than the American person, at one point she'll need your name, your passport, a physical have an address you use in the U.S. Just keep any address. No one's ever going to use it. Just have an address and use it all the time, because you're going to need that when you file the marriage papers too. What's your address in the U.S.? So have one, make one up, but use it consistently so you always have one. Okay. Vì bọn mình sống ở Hà Nội, cho nên là bọn mình đã làm thủ tục giấy tờ là lên đại sứ quán ở Hà Nội. Còn nếu mọi người, những ai mà sống ở trong Sài Gòn thì hay là ở các tỉnh ở miền Nam thì có thể là lên đại sứ quán của Mỹ hoặc ở các nước khác mà các bạn kết hôn với chồng nước ngoài ấy, thì có thể lên Sài Gòn
đại sứ quán ở đấy. Còn bọn mình thì làm ở đại sứ quán Hà Nội. Mọi người cũng chú ý giấy tờ làm thì khi mà viết tên, khi cái giấy xác nhận độc thân viết tên người vợ vào thì cứ viết tên đầy đủ là tiếng Việt Nam, ví dụ như là họ và họ là tên đệm và tên, chứ như anh chồng mình đã viết ra ngược là tên trước rồi họ đệm sau và họ cuối cùng là sai, nó lại phải xin lại, cho nên nó rất mất thời gian và mất chi phí đi lại rất là mệt mỏi. Nên là mình đã trải qua rồi thì mình cũng xin chia sẻ với mọi người. Nếu mà ai mà muốn kết hôn với chồng ở tại Việt Nam thì nên cẩn thận cái chi tiết đấy. Yes, you can say. Yeah, on a single paper, like I said, when you get yours from the embassy, go straight from there, if you have time that day, to the consulate, Vietnam. You might be there for an hour, 2 hours. It's very busy all the time. You file, it's cheap. You pay 30 Vietnamese dong, another 35, and have them mail it to you because it takes 3 days or 4 days, and they'll send it to you in the mail. But you gotta bring it there so they give you the right stamp. And like I said, as far as the Vietnamese, getting a single paper, it's not as easy as the American because they have to run around to many different places they live, different police departments, and sometimes the police give them a hard time, and you might have to pay a little money for the police to get it done for you. Health certificate, basically just double check that cover page. If they do the right cover page, it says for marriage. Otherwise, you'll be doing it again. Translation, hopefully somebody translates it right, because sometimes the translation people do translate wrong. But hopefully, most of them are pretty good at it. Did you tell them, for the Vietnamese person, the permanent resident card they need, you said all that? Nói chung là trong quá trình chuẩn bị giấy tờ cho thủ tục kết hôn ấy, bọn mình cũng nghĩ rất là đơn giản. Làm mình nghĩ là đơn giản thôi, nhưng mà đến khi làm rồi thì nó rất nhiều sai sót và đã làm đi làm lại. Bởi vì mình cũng trước đây mình sinh sống ở nhiều nơi, cho nên mình di chuyển rất nhiều nơi, phải xin ở rất nhiều nơi, cho nên là nếu các bạn mà sống ở một nơi thì xin giấy nó sẽ dễ dàng hơn là mình đã phải di chuyển rất nhiều nơi. Mà làm chỉ cần sai sót một chi tiết nhỏ thì người ta sẽ không chấp nhận cái hồ sơ đấy và người ta sẽ bắt làm lại. Bởi vì là có yếu tố người nước ngoài, cho nên người ta rất cần những cái sự chính xác ấy. Bởi vì yếu tố người nước ngoài nó sẽ không đơn giản như là người Việt Nam, thế cho nên là hồ sơ giấy tờ của anh ấy cũng vậy, cũng phải làm rất là chính xác và đúng theo cái yêu cầu của phòng tư pháp thì người ta mới chấp nhận hồ sơ. Yeah, and before you start everything, go get some passport photos, blue background, white background. You're going to need them at different points, just carry them with you. Because once you have all the papers together and you go to the province, the government building in the province you live to file your marriage papers, you're going to need more photos. And you'll fill out some more papers at the office. And then you'll sign the book, you'll wait a few days, you come back. It still takes about 2 weeks by the time, when you file everything, 2 weeks, then you go in, fill out a couple papers, sign the book, and then maybe 2 or 3 days, they'll call you back, they'll have your marriage certificate. But the whole process, if you think you're gonna come to Vietnam on a 30-day e-visa and get married and get a TRC, I don't think that's gonna happen. Maybe you can do it with one visa run, but I had to do 2, but I ran into a lot of problems. It's possible to do it within the 2 months, but it's going to be very tight, and you're going to be doing a lot of running around back and forth to different hometowns, different cities, and you will get aggravated, but it is all possible to get done. If you have any questions, hopefully we answer them, but I know you're going to learn as you go along. If you hire an agent, you hire an attorney,
You're going to pay them money. They're going to tell you the same thing I can tell you, but then they can't do anything for you. You have to do everything yourself anyways. So they don't really do nothing. If you get your paperwork wrong, when you go to file it with the lady, our man who's ever in charge of the government, they'll kick it back and say it ain't good. And then you're going to go fix that paper. That's all you're going to pay an agent for or an attorney for. They're going to do the same thing, kick it back and tell you to redo it. And then you're going to pay them a bunch of money for nothing. So, good luck. Anh chồng mình đã phải, trong khi thời gian mà làm thủ tục giấy tờ đã kéo rất là dài, mất 2 tháng. Và anh đã phải mua visa 2 lần và bay sang nước khác 2 lần. Rồi quay lại thì 2 tháng thì bọn mình mới nhận được giấy đăng ký kết hôn. Và rất mất nhiều thời gian. We'll do another one on how to apply for your TRC once you have your marriage certificate. Right? Yeah. All right. Thank you, everybody. Thank you. Come on. Cảm ơn mọi người đã xem channel của bọn mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Goodbye.